Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Không phải những con đường xi măng thẳng tắp, cũng không phải chỉ cần leo lên xe máy chạy vèo là có thể đến trường chỉ trong vài phút. Ở một số nơi trên thế giới, nhất là ở những vùng hẻo lánh, con đường đến trường của trẻ em rất trắc trở và đầy rẫy những khó khăn, nguy hiểm, là treo đèo, lội suối, vượt rừng và cả đi bộ qua những khu vực nguy hiểm đến giật thót tim. Bạn sẽ không khỏi bất ngờ và xót xa khi nhìn thấy hình ảnh vì để theo đuổi giấc mơ con chữ. Nhiều học sinh trên thế giới đang phải đánh đổi mạng sống của mình đến trường qua những con đường hết sức tạm bợ và đầy nguy hiểm. Trong video hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau khám phá 7 con đường đi học đáng sợ nhất thế giới. Việt Nam số 1. Không biết cấp 1, cấp 2 bạn đi học bằng gì? Hãy comment xem con đường đi học của bạn có đáng sợ không nhé. Và nhớ xem đến cuối video để biết lý do tại sao Việt Nam nằm top 1 nhé. 7. Indonesia. Được học tập là quyền lợi chung của tất cả trẻ em trên thế giới. Tuy nhiên ở mỗi quốc gia, mỗi địa phương thì quyền được học tập của các em cũng đi kèm với những khó khăn thách thức, nhất là những đứa trẻ ở khu vực còn nghèo nàn lạc hậu. Để đổi lấy con chữ, nhiều học sinh phải đánh cược mạng sống của mình trên những con đường rất nguy hiểm. Tại Lebat, Indonesia, một cây cầu bắc ngang qua sông Siberan đã bị đứt một bên dây cáp và rất chênh vênh nguy hiểm. Thế nhưng đây lại là con đường duy nhất để các bạn học sinh ở ngôi làng San Hien, Tanjung đến trường. Vậy là các bạn nhỏ chỉ còn biết chọn cách bám víu vào những sợi dây cáp mỏng manh còn lại để có thể qua sông, mà bên dưới là dòng nước đang chảy xiết và bất cứ ai cũng có thể tử vong nếu rơi xuống. Không chỉ có thế, tại Sumatra, khoảng 20 học sinh làng Batu Busut phải chênh vênh đi qua cây cầu dài dài 9 mét trên một con sông và sau đó chúng còn phải đi bộ hơn 11 km xuyên qua khu rừng đến trường tại thị trấn Badan. Nhiều nơi khác, các em học sinh còn phải trầm mình để lội qua sông đến trường. Bạn nghĩ gì khi nhìn thấy những hình ảnh này? (6) Nepal. Ở miền núi Nepal, vượt sông tới trường qua những cây cầu bằng cáp treo như thế này rất phổ biến. Hình ảnh tưởng chỉ có thể nhìn thấy trong các bộ phim, thế nhưng những đứa trẻ tại ngôi làng Dehan của quốc gia Nepal không có sự lựa chọn nào khác ngoài việc tự mình đu dây qua sông để đến trường. Hình ảnh hàng chục em nhỏ nối nhau đu dây cáp không có một thứ bảo hiểm gì, không khỏi khiến người xem phải giật mình. Hành trình đi tìm con chữ của các em sao mà quá vất vả và đầy nguy hiểm đến thế. Những người dân trong làng cũng phải sử dụng cách vượt sông mạo hiểm này để đi chợ hoặc thăm thú bạn bè, người thân ở bên kia sông Trishuli. Nhiều người đã bị thương, thậm chí mất cả ngón tay khi cố gắng đu dây qua sông. Và cũng đã xảy ra những tai nạn bi thảm do đứt cáp, làm nhiều người thiệt mạng. Nếu lần sau con em của bạn phàn nàn vì phải đi bộ hay đi xe đạp đến trường, hãy cho chúng coi những hình ảnh này. Trẻ em Nepal liều mạng đu dây cáp vượt sông để đi học, để chúng thấy rằng con đường đến trường bằng phẳng hiện giờ là ước mơ của rất nhiều đứa trẻ trên thế giới. 5. Philippines. Ở nhiều nơi, trẻ em được đi học trong điều kiện không thể tốt hơn, nhưng ở một số nơi, trẻ em phải vượt qua thử thách để đến trường. Tại Maribago ở miền nam Philippines, có một trong những con đường đến trường ngoạn mục và nguy hiểm nhất trên thế giới. Trên bán đảo Zamboanga del Norte ở miền nam Philippines, dải ven biển thưa thớt dân cư nhường chỗ cho những ngọn núi nhô cao. Trong nhiều thập kỷ qua, trẻ em từ Maribago đã phải đi đường tắt qua rừng rậm để đến được với ngôi trường của mình. Họ gọi nó là Pampan, một bức tường khổng lồ mà trẻ em phải trèo lên mỗi ngày. Với hy vọng về một tương lai tốt đẹp hơn, ở một số nơi, độ dốc của ngọn núi lên tới 90 độ. Nhiều người đã ngã xuống đây, một số đã bị thương nặng khi cố gắng leo lên. Khi thời tiết thay đổi, nhất là những cơn mưa sẽ làm cho rễ cây, đá, đất trên con đường đến trường, tất cả đều trở nên trơn trượt hơn bình thường. Điều này có nghĩa là sự nguy hiểm sẽ nhiều hơn. Nhưng điều đó không ngăn cản bọn trẻ theo đuổi ước mơ con chữ của mình. Không chỉ ở Philippines, vượt rừng cũng là cách mà học sinh ở đất nước Ethiopia phải vượt qua để tiếp tục việc học. 4. Mongolia. Nếu mỗi sáng thứ hai đi làm hay đi học, ta cảm thấy thật mệt mỏi và khó chịu vì tắc đường, chen lấn trên xe buýt chật chội hay vì lý do nào khác, hãy nhìn con đường đến trường hàng ngày của chị em ở Mông Cổ. Bạn sẽ thấy yêu biết bao con đường đi làm, đi học của mình. Ở phía bắc Mông Cổ, khu vực mà những con đường và cả dòng sông luôn được bao phủ bởi những lớp băng tuyết. Chính vì thế nó vô cùng nguy hiểm đối với người dân và nhất là những đứa trẻ. Hàng ngày đến trường, chúng đi học rất xa và phải tự mình cưỡi ngựa đi trên các lớp tuyết dày. Và còn phải băng qua các dòng sông đóng băng. Việc di chuyển trên băng vốn là điều khó khăn. Bạn phải đối mặt với những tình huống trượt dài trên băng hoặc lao xuống dòng nước lạnh giá bên dưới. Dù vất vả nhưng có thể thấy trên mặt những đứa trẻ là nụ cười rạng rỡ khi đến được trường vui cùng bạn bè, thầy cô và con chữ để tìm kiếm tương lai.
Cũng giống trẻ em Mông Cổ tại Việt Nam, trong khi chúng ta được thoải mái ngồi trên những chiếc xe êm ái, thì ở một số vùng miền khó khăn của đất nước, không ít bạn nhỏ phải vắt vẻo trên lưng động vật như lừa, ngựa, thậm chí là trâu để đến trường. Những hình ảnh đó khiến ai nhìn thấy cũng phải chạnh lòng. 3. Colombia. Hành trình đi tìm con chữ của những em nhỏ ở một khu rừng nhiệt đới, phía đông nam thủ đô Bogota, Colombia có lẽ chưa bao giờ là một điều dễ dàng. Tự như một trò chơi mạo hiểm, trẻ em ở dãy Acacia, Colombia đã chọn dùng dòng dọc và dây cáp dài 800 m trượt với tốc độ 90 km/h để tới trường mỗi ngày, thay vì phải đi bộ 5 tiếng đồng hồ qua núi. Đây chắc chắn là con đường đi học khủng khiếp nhất trên thế giới. Điều đáng nói là chiếc cáp này đã được xây dựng từ hơn 50 năm trước. Ẩn chứa hiểm họa khôn lường, các em hoàn toàn không có vật gì để bảo hộ, thậm chí chỉ dùng gỗ để làm phanh tay. Thế nhưng những đứa trẻ dường như đã quen thuộc với hành động này, nên cảm thấy thích thú khi lướt trên thung lũng để đến lớp. Liệu bạn có đủ can đảm để đu trên chiếc cáp thô sơ như thế để đến trường hay không? 2. Trung Quốc. Đến trường có thể là nỗi sợ hãi của nhiều đứa trẻ, nhưng đó cũng là mơ ước của hàng triệu em bé khác trên toàn thế giới. Tại đất nước Trung Quốc, không khó để bạn phải hoảng hốt khi nhìn thấy con đường đến trường đầy nguy hiểm của nhiều đứa trẻ. Để tới được ngôi trường tiểu học nhỏ Pampo, nằm ở lưng chừng núi, những em nhỏ ở ngôi làng Genguan tại Bize, tỉnh Quý Châu, ngày ngày phải men theo con đường hiểm trở nằm trên vên trên sườn núi. Còn đây là con đường đến trường của trẻ em ở một ngôi làng nhỏ có tên Zhangjiawan, phía nam Trung Quốc. Nó được coi là một trong những con đường đến trường gian nan và nguy hiểm nhất hành tinh. Nếu muốn tới trường, các em phải leo trên những chiếc thang gỗ hẹp, ọp ẹp, nằm dựng đứng bên các vách núi mà không có bất cứ một biện pháp bảo hộ nào. Bạn nghĩ gì khi một đứa trẻ cùng người thân băng qua cây cầu gãy, bồng bềnh trong mưa tuyết để đến trường ở Duyanyan, tỉnh Tứ Xuyên? Còn những em nhỏ ở Philly này, nếu muốn đi học, các em phải băng qua gần 100 km đường núi treo leo, qua 4 con sông và mất tới 2 ngày. Hành trình đến với tri thức của các em cũng trông trên giống con đường mà các em đi phải không nào? 1. Việt Nam. Nếu bọn trẻ nhà bạn càu nhau vì phải dậy sớm đi học, các bạn hãy cho chúng xem video này nhé. Để chúng biết rằng, ở rất nhiều nơi trên thế giới, trong đó có cả Việt Nam, còn nhiều em nhỏ phải vượt qua những con đường không hề dễ dàng, thậm chí là một cuộc chiến sinh tử để có thể tiếp tục đến trường. Những hình ảnh các em học sinh ở huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum phải đu dây ròng rọc vượt sông Poco đến trường đã làm không ít người phải ngậm ngùi về sự gian nan vất vả của các em học sinh. Rồi cả chiếc cáp treo tự chế của người dân để đưa học sinh qua suối. Con suối rất rộng, dưới mênh mông nước mà bên trên các em không có áo phao, ngồi vắt vẻo, trông trên chiếc dây cáp. Nhưng những điều đó chưa giúp Việt Nam giữ vị trí top 1 đâu bạn nhé. Vào mùa mưa lũ, những cảnh đi học kiểu này khiến người nước ngoài không thể tin vào mắt mình. Cảnh từ học sinh chui vào chiếc túi ni lông, rồi được một người mang qua suối, đã từng khiến không ít người phải rơi nước mắt bởi sự vượt khó bất chấp cả nguy hiểm của các cô cậu học trò vì cái chữ, vì tương lai. Có lẽ không ở đâu trên thế giới lại có một con đường đi học khắc nghiệt đến như vậy. Không biết cấp 1, cấp 2 bạn đi học bằng gì? Hãy comment xem con đường đi học của bạn có đáng sợ không nhé. Và nhớ xem đến cuối video để biết lý do tại sao Việt Nam nằm top 1 nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Theo bạn, Việt Nam có xứng top 1 trong danh sách này hay không? Hãy cho ý kiến của bạn trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.